Đến lúc này là đã ngấy lắm rồi đấy. Wow. Đúng rồi, đây chính là bánh gà phô mai để Ninh kéo xem dài đến đâu nhá các bạn. Good morning, xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Ninh vẫn còn đang ở trên giường bởi vì thực sự là sáng nay Ninh đã dậy rất sớm, nhưng mà cố đặt lưng một chút trước khi mà hai bạn quay phim qua quay thì đây, đang ngả lưng ôm con gấu. Ngày hôm nay thì Ninh có nhận được một cái tin nhắn từ một bạn follower ở trên Instagram. Thì bạn có bảo là anh ơi, em rất thích các clip của anh, thì không biết là cuối năm anh có thể thực hiện một cái nguyện vọng giúp em là thực hiện cái thử thách thử thách gì nhỉ? Một ngày an toàn phô mai. Đó, tức là bạn bảo là thực hiện thử thách một ngày an toàn phô mai các bạn ạ. Ninh sẽ lấy cái tin nhắn, lấy cái thử thách của bạn ấy làm thử thách cuối cùng của năm 2019 âm lịch. Tại vì sao? Tại vì là năm vừa rồi thì cũng là một cái năm mà khá là thành công với các loại thử thách ở trên channel của Ninh, đúng không? Thôi, mình sẽ khép lại năm bằng một cái thử thách mà có vẻ nghe như là nó sẽ tăng cân rất là nhiều và nó rất là ngậy. Đó chính là một ngày an toàn phô mai. Bây giờ thì Ninh tắt máy và nằm tiếp đây. Và lát nữa thì chúng ta sẽ cùng đi ra đường để xem là ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi ăn những món gì liên quan đến phô mai nhá. Hello, Ninh đã ra đường rồi đây. Thực sự là ngày hôm nay là một ngày mà mùa đông thôi nhưng mà nó như mùa hè đây các bạn nhìn này. Ninh mặc quần đùi luôn ấy. Kiểu trời hôm nay thời tiết rất là đẹp, rất là thích và nó mát mẻ để chúng ta đi ra đường và cảm giác như nó là mùa thu ấy. Và trong một cái clip mà an toàn phô mai như ngày hôm nay thì bây giờ Ninh đang ở trên Giảng Võ. Và Ninh sẽ lại đến một cái quán mà có lẽ là các bạn đã khá quen thuộc trong các clip của Ninh rồi, bởi vì là Ninh đã review quán này tận 2 lần rồi. Đó chính là S&L Diner ở trên D2 Giảng Võ. Thì bây giờ mình đang qua đường và chúng ta sẽ cùng đi ăn nhá. Các bạn ạ, công việc ở gần cuối năm thực sự rất là bận luôn. Và Ninh nghĩ là không phải chỉ riêng Ninh đâu, mà nhiều các bạn YouTuber, Vlogger khác cũng cảm thấy rất là mệt mỏi. Và cái tầm này là muốn nghỉ lắm rồi, nhưng mà vẫn phải đi quay để có clip cho các bạn xem. Thậm chí là phải quay nhiều để trong Tết cũng có clip cho các bạn xem nữa. Nên là không sao, Ninh sẽ cố gắng. Và ngày hôm nay Ninh sẽ ăn thật nhiều cheese. Ở đây thì Ninh đã gọi được ra 4 cái món mà chắc chắn là có rất là nhiều phô mai ở trong. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cái phần này, nó là phần khoai tây chiên sốt thịt heo hầm. Cái này ăn kiểu cái thịt heo ở trong bên nó khá là mềm và rất là ngon. Cái món này thì lần nào đến đây Ninh cũng gọi, mỗi tội là gọi ra xong không ăn được món khác bởi vì nó nhiều quá. Tiếp theo chúng ta sẽ có một phần đây là mozzarella chiên, phô mai mozzarella chiên các bạn ạ. Thì đang đỡ kéo ra thì hy vọng nó sẽ. Còn đây sẽ là món sandwich xúc xích phô mai. Ở trên cũng có một lớp phô mai rất là dày. Và cuối cùng cho phần tráng miệng thì Ninh có gọi một cái đĩa này. Ở đây là một cái phần bánh cheesecake. Hôm nay là vị hương táo các bạn ạ, táo caramel. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu bữa trưa ngày hôm nay nhá. Một ngày toàn phô mai, không biết là nó sẽ như thế nào đây. Đầu tiên thì Ninh nghĩ là Ninh sẽ ăn cái phô mai chiên mozzarella chiên này. Đó, ôi dồi ôi, phô mai nó đã chảy ra rồi các bạn ạ. Thì Ninh kéo thử ra xem nó có kéo đâu nhá. Các bạn nhìn này, kéo dài vãi. Nhìn ngon chưa, ngon chưa, ngon chưa. Ok, Ninh nghĩ thế này đủ dài đấy. Và nó cũng hơi dầu nên là Ninh sẽ phải lấy khăn lau và Ninh sẽ ăn bằng dao dĩa đây. Chỉ lấy cái cảnh đấy để mình có thể chụp ảnh thumbnail thôi. Ta-da! Đấy, ăn bằng dao dĩa sẽ gọn hơn rất là nhiều. Và bây giờ thì Ninh sẽ chấm với cả đây là sốt cà chua các bạn ạ. Mời các bạn. Miếng to quá. A few moments later. Ăn ngon phết các bạn ạ. Nó hơi giống cái phô mai que mà mình ăn ấy, nhưng mà ở đây thì cái hình dáng của nó khác. Và điều đặc biệt là khi chúng ta chấm với cả cái sốt cà chua này thì cái vị mặn của cái phần phô mai nó đã được giảm bớt đi. Và nó thêm chua cái phần sốt tương cà chua nữa thì nó sẽ còn ngon hơn. Ăn xong một miếng phô mai mà Ninh đã bắt đầu cảm thấy là não Ninh nó không hoạt động nữa.
Ăn miếng nhỏ ngon hơn. Bây giờ Ninh sẽ chuyển sang cái món thứ hai, đó chính là khoai tây chiên sốt thịt heo hầm. Ở phía dưới thì chúng ta sẽ thấy là có một cái lớp khoai tây chiên này. Ở phía trên sẽ là một lớp. Đây là cái thịt heo hầm nhưng mà thịt heo này đã được xé rồi các bạn. Nó là cái dạng xé chứ không phải là cái miếng đâu. Và phía trên này là một lớp phô mai, đây là phô mai cheddar hay sao á. Đó, và có thêm một lớp rau mùi này và đây là hành tím. Mời các bạn ăn thử cùng Ninh nhé. Wow. Trời ơi, mấy cái món có phô mai cứ kéo được dài như này nhìn ngon lắm ấy. Lần nào đến đây Ninh cũng gọi luôn các bạn ạ. Và bây giờ Ninh sẽ thử ăn xem là nó còn ngon như mọi lần Ninh hay ăn không nhé. Ngon. Ninh rất thích ăn luôn. Cái sauce ở cái thịt này nó gần giống với cả cái sauce barbecue ấy. Và thịt lợn ăn rất là mềm, được xé nhỏ ra nữa ăn lại càng mềm hơn. Và khi mà chúng ta ăn với cả khoai tây chiên, nó vừa có một cái lớp cứng cứng của khoai tây chiên này, xong thêm một lớp mềm của thịt và ngậy, béo ngậy luôn của phô mai. Thực sự là cái món này các bạn đến đây nên gọi nhá. Phần ăn thứ ba, đây là một chiếc bánh mì kẹp xúc xích với cả phô mai các bạn ạ. Đây, các bạn nhìn này. Cái này Ninh nên ăn kiểu gì ta? Ninh xin phép cắn luôn một miếng nhá. Đây các bạn nhìn này, ở trong đây có rau củ và cái sốt này Ninh ăn cảm giác vị như kiểu vị đậu đỏ ấy. Ở trong đây thì sẽ có một cái thanh xúc xích, Ninh còn chưa ăn được tới cái thanh xúc xích đấy. Nó to lắm, nó kiểu dài thế này luôn này. Và phía trên thì có bò băm với cả phô mai. Đây để Ninh cắn thêm một miếng nữa để vào cái xúc xích thì nhá. Bánh này to quá. Bánh này ngon. Nó có cái rau củ ở phía trong nên là ăn không bị ngấy. Ngon. Các bạn nhìn thấy không? Đỏ đỏ này. Đó. Bánh này ngon đấy. Và chúng ta đã thử hết những cái món chính rồi, những cái món mặn rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ thử sang món tráng miệng là cheesecake. Ở ngày hôm nay thì sẽ có vị táo và caramel nữa. Ở đây thì mỗi ngày nó sẽ có một cái vị khác nhau các bạn ạ. Nên có thể lần tới các bạn đến thì sẽ không thấy cái cheesecake này đâu. Đó. Đây, một miếng bánh cheesecake nó sẽ như thế này. Thực sự rất là ngon luôn ấy. Nó vừa ngọt ngọt từ caramel, xong rồi ở trong nó có cả táo nữa, cái miếng táo thật luôn đấy các bạn. Sau đó thì cái phần cheesecake này nó ngậy. Bình thường nếu mà ăn cheesecake không ấy thì Ninh sẽ cảm thấy là nó hơi ngậy, hơi béo một chút. Nhưng mà khi kết hợp thêm cả những cái hương vị khác như thế này thì cái miếng bánh trở nên ngon và dễ ăn hơn. Và phần này sẽ có giá 90.000. 90.000. Ngày hôm nay bữa trưa Ninh quyết định đến đây là đúng đấy. Bởi vì nếu mà bình thường mọi người nghĩ đến những cái món về phô mai, mọi người sẽ nghĩ đến pizza này, nghĩ đến burger này. Nhưng mà thực sự là chúng ta hoàn toàn có những cái sự lựa chọn khác để có được một cái thử thách làm sao để ăn mà nó vẫn ngon miệng và nó có thể giới thiệu được thêm địa chỉ cho mọi người, đúng không? Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi đến quán tiếp theo sau khi mà ăn hết cái này thôi. Nào mọi người vào ăn đi để chúng ta cùng đi đến quán tiếp theo. Chúng ta sẽ đi đến ăn rồi chúng ta sẽ đi uống đi. Ngay bên này có một cái quán Gongcha luôn. Và Ninh nhớ là Gongcha thì cũng sẽ có cái sốt kem cheese. Ta-da! Mọi người tưởng Ninh đến Gongcha đúng không? Không, bởi vì là thực sự là Ninh đã sang cái Gongcha gần đấy, lười quá không muốn đi xa. Nhưng mà ở đấy lại chỉ có kem mặn thôi chứ không có kem cheese. Nên là Ninh mới chợt nhớ ra là bởi vì mình có follow cái trang là nói không sử dụng túi ni lông. Nên là hôm trước thì Ninh thấy họ có share một cái bài là giới thiệu có một cái cơ sở royalty ở Duy Tân. Thì họ có như thế này. Ta-da! Đây, các bạn nhìn đây vẫn sẽ thấy là nhựa đúng không? Nhưng mà vấn đề nó như thế này, đó chính là mỗi một khi mà bạn order từ cái quán riêng địa chỉ này thôi nha, thì họ sẽ cho bạn một cái packaging như thế này, đó chính là một cái hộp nhựa, vẫn là hộp nhựa này. Ở đây thì vẫn là 5 nhựa này, cái quai, và đây là trong cái hộp này sẽ có một cái túi ống hút. Và ống hút đấy là ống hút giấy các bạn ạ.
thì họ vẫn sẽ ship cho các bạn như bình thường, nhưng đến cuối ngày thì họ sẽ lục lại những cái đơn mà trong ngày đã ship đến đâu và họ sẽ đến để pick lại cái đồ này, pick lại cái nhựa và những cái quay như thế này. Thì cái này có thể sử dụng được rất là nhiều lần, thì Ninh nghĩ là cũng khá là ok và hay ho. Cũng là một hình thức tuy là hơi mất công một tí nhưng mà nó góp một phần nào đấy để có thể bảo vệ được môi trường. Trong đây thì Ninh có gọi một ly xoài kem cheese, và ở đây là một cái trà thanh long đỏ kem cheese. Đây các bạn ạ. Tada, hai cái ly này khá là lớn. Và hai ly này thì hết 106.000. Bây giờ thì Ninh sẽ lấy cái ống hút này để Ninh ăn, để Ninh uống thử. Ống hút to thế. Thật ra là phía trên này có một cái đỏ, có một cái nắp đỏ đỏ này, ai mà không muốn ống hút thì có thể sử dụng vào đây luôn thì cũng là một cách rất là tốt. Nhưng mà Ninh muốn cho các bạn thấy cái lớp kem cheese ở đây này. Đó, các bạn thấy không? Lớp kem cheese ở trên. Ngậy lắm, mùi ngậy lắm. Đây là Ninh đang cầm ly trà xoài. Uống thử nhá, mời các bạn. Thực sự là bữa trưa nay quá no luôn rồi ấy. Lớp kem cheese ngậy kinh lên được. Nhưng mà nếu mà uống thế này thì các bạn sẽ uống hết cái lớp kem trước khi mà các bạn uống được cái lớp ở trà ở phía dưới. Nên là Ninh sẽ cắm ống hút. Trà xoài thơm lắm. Trong đây thì sẽ có cả xoài xay này, xong có cả trà nữa. Uống vào nó rất là nhẹ nhàng và cảm giác như là cái bữa trưa của mình nó đang trôi xuống rồi này. Tại vì ở cái quán kia Ninh không thấy là có cái đồ uống gì có cheese hết, nên là Ninh mình nghĩ ra là đi uống trà sữa. Ok, bây giờ Ninh sẽ thử sang cái thanh long đỏ nha. Ôi dồi ôi, nó bớt lên nóc rồi. Đây, khi mà mở cái này ra thì các bạn sẽ thấy là cái lớp thanh long đỏ nó đã trộn đến cả lớp kem rồi. Ninh bắt uống toàn cái lớp kem thôi các bạn ạ. Vẫn phải lấy ống hút rồi. Nhưng mà may quá đây là hút giấy nên không sao cả. Bạn nào mà thích thanh long và đặc biệt là thanh long đỏ, uống cái này thích cực. Nó rất là rõ cái vị thanh long mà được xay hẳn ở trong đây luôn ý. Ngon lắm. Ngon. Thực sự là lâu lắm rồi nên mình uống lại Royalty. Nhưng mà ngày hôm nay uống lại thì hoặc là tại vì cũng lâu rồi mình không uống trà sữa, nên là cảm giác như là cái bữa ngày hôm nay nó khá là ổn, khá là ngon. Nhưng mà 2 ly 106.000 là cũng đắt nhỉ. No quá các bác ạ. Ôi giời ơi, mấy cốc trà sữa vào quá no rồi các bạn ạ. Và bây giờ thì Ninh đang đến một cái địa điểm mà Ninh chợt nhớ ra trên đường về. Thật ra Ninh không định đi ăn cái gì nữa, no quá rồi. Nhưng mà Ninh nhớ ra là trên đường về thì có một cái quán bánh gà Bá Gành. Nó nằm ở ngõ 538. Đây là phố gì đó? Đường Láng. Bây giờ thì Ninh sẽ cố gắng để qua và thử xem là cái món này nó có ngon thật sự không. Và ở bên trong nó cũng, cái bánh gà này nó cũng có cả phô mai nữa cơ các bạn ạ. Cũng có cả phô mai nữa cơ các bạn ạ. Đây các bạn ạ, hiện tại thì mình đang ở quán rồi. Và trong menu thì Ninh có thấy là có cả bánh gà cà ri phô mai, bánh gà phô mai. Còn đây là nem chua rán phô mai nữa. Ninh sẽ gọi hết. Cái quán này nó đối diện với một cái trường học ở phía bên kia. Và khi mà Ninh vừa bước đến thấy thôi các bạn học sinh, anh Ninh đi thôi, anh Ninh đi thôi. Thực sự rất là vui khi mà mình ra đường được các bạn biết tới. Ok. Ok, và đồ ăn đã ra rồi các bạn ạ. Ngày hôm nay thì Ninh thấy trong menu có cái gì liên quan đến phô mai Ninh gọi hết. Và đây là một đĩa toàn bánh gà thôi, nhưng mà có cái bánh gà phô mai, bánh gà thường, xong rồi như nào ấy nhỉ? Ủa, nó có nhiều loại á. Ok, Ninh vừa mới đi rửa tay xong và bây giờ thì chúng ta sẽ thử cái bánh này. Ninh cũng chưa xác định được nó là cái bánh gì nữa cơ. Thôi chết rồi, đây là bánh gà thường rồi các bạn ạ. Không có phô mai ở trong. Cái miếng đầu tiên khi các bạn ăn vào ấy thì đã cảm nhận được cái mùi thơm. Thơm này nó hơi na ná và thơm kiểu của ngũ vị hương ấy. Và cái lớp vỏ vẫn còn đang nóng và nó rất là giòn. Ăn không ngấy lắm đâu các bạn ạ. Ở Hà Nội còn có một cái bánh gà ở Hồng Mai, nhưng mà Ninh chưa ăn thử. Và cũng nghe đồn là bánh gà ở đấy thì bây giờ đã xuống cấp rồi, ăn không còn ngon nữa. Thì đây là lần đầu tiên Ninh ăn bánh gà này và thấy ok.
Ninh gọi một cái bánh gà phô mai. Và đây là bánh gà cà ri hay sao ấy. Cà ri phô mai. Wow. Đúng rồi, đây chính là bánh gà phô mai. Để Ninh kéo xem dài đến đâu nhá các bạn. Để Ninh kéo xem dài đến đâu nhá các bạn. Và sau Ninh sẽ không nói cái gì nữa. Anh sẽ chấm với tương ớt. Cái bánh này thì nó sẽ ngậy hơn bởi vì nó có phô mai và ăn cũng khá là ok. Ngon quá các bạn ạ. Thực sự là ăn một đống đồ ăn bữa trưa, sau đó đi táng vài cốc trà sữa vào trong bụng. Bây giờ lại đi ăn bánh gà, những cái đồ chiên này nó thực sự ngày hôm nay Ninh ăn quá nhiều luôn ấy. Ninh cảm giác là chưa đến Tết Ninh đã lên cân rồi. Thì không hiểu sau Tết thì mình sẽ còn như thế nào nữa. Bánh gà cà ri các bạn. Cái cà ri nó vừa phọt ra ngoài. Đó. Ăn khá là lạ. Nó có cái vị của tốt cà ri ở bên trong đấy các bạn. Ninh thì Ninh thích bánh gà thường và bánh gà phô mai hơn. Cái này vị nó lạ và nó nhiều thứ quá. Hoặc là tại vì Ninh đã quá no để có thể thẩm thấu được cái này vào bụng rồi. Bây giờ Ninh sẽ thử sang cái xiên này là khoai lắc phô mai các bạn ạ. Nó sẽ là cái xiên như thế này. Giá cả của từng cái thì Ninh đã để ở trong từng cái giá rồi nhá. Thì các bạn có thể xem là cái... Ôi dồi ôi, no quá. Xem là mức giá của nó như thế nào. Nhưng mà bởi vì là kiểu bán đồ cho học sinh sinh viên nên là cũng khá là rẻ. 5.000 một xiên, 7.000 một xiên. Đó. Bạn quay phim bảo với Ninh nhầm rồi. Đây mới là bánh gà chứ không phải là khoai em ạ. No quá. No quá các bác ơi. Ok, và quán này thì sẽ có hai cơ sở. Một cơ sở thì đang nằm ở chỗ ông Ninh ngồi, đó chính là ở đường Láng, 538 đường Láng, đi vào ngõ nhà số 2. Và một cơ sở nữa thì ở Lương Định Của. Các bạn có thể qua thử xem là Ninh review có đúng không. Và thực sự là bây giờ Ninh đã no lắm luôn rồi ý. Ninh không biết là tối nay Ninh có thể ăn được thêm cái gì không nữa. Tổ phô mai chưa tha cho Ninh. Ninh đang ngồi review thì 30 phút trước. Đây các bạn nhìn này. Một loạt đồ ăn phô mai luôn Ninh không thể chịu nổi nhìn. Đến lúc này là đã ngấy lắm rồi đấy. Đó. Mà Ninh không còn bụng để có thể đi ăn được những cái này nữa rồi. Ta-da! Và đây chính là cái món ăn cuối cùng của Ninh trong ngày hôm nay. Mà Ninh không còn bụng để có thể đi ăn được những cái này nữa rồi. Ở một gói mì cheese ramen các bạn ạ. Thực sự ngày hôm nay chưa bao giờ Ninh ăn một cái ngày nào mà nó quá nhiều phô mai như thế này. Đến mình là một người khá thích ăn phô mai nhưng mà cũng hôm nay là cũng hơi sợ. Tại vì là ăn nhiều quá rồi cân nó sẽ lên vùn vụt mất. Mặc dù là phô mai thì rất là ngon. Cái gói này thì chị Ly đã cho Ninh từ khá là lâu rồi. Cho đây cách đây phải đến 7 tháng rồi, 6-7 tháng rồi. Từ cái hồi mà Ninh vẫn còn chưa vượt qua cái mốc 70kg. Thì đây là gói cheese ramen như các bạn thấy ở trên này này. Đó, thì sẽ là một gói mì nước. Và đây chính là cái gói mà Ninh vừa mới nấu lên xong. Tuy nhiên thì Ninh chưa cho cái cheese vào. Bởi vì cái gói cheese của nó là một cái loại bột các bạn ạ. Gói này chị Ly quảng cáo là ngon lắm. Nên là bây giờ Ninh sẽ thử cho cái phô mai này vào. Đấy, nó là bột phô mai các bạn ạ. Nhiều chưa? Ôi, Ninh không nghĩ là cái gói này nó lại nhiều thế đâu ấy. Ok, hết rồi. Đấy các bạn ạ. Ta-da! Không biết là khi mà Ninh trộn lên thì cái bột này nó tan vào thì nó sẽ làm cái món này nó ngậy đến đâu. Thơm lắm, cái mùi phô mai rất là ngậy. No quá, hôm nay ăn quá nhiều rồi ấy. Nhưng mà không sao. Bữa tối của Ninh. Xin mời các bạn.
Ninh ăn một miếng nữa để thẩm được đã nhé. Cũng được. Nó không xuất sắc như mình đang tưởng tượng là chị Ly bảo xuất sắc lắm đâu. Tức là cái mì này nó hơi nhạt. Cái phô mai hoặc là bởi vì cho Ninh cho nhiều nước. Ở trong đây có gói gia vị không ta? Thì Ninh thấy nó hơi nhạt. Cái phần phô mai này Ninh nghĩ là cần phải ngậy hơn thì nó mới ra được cái cheese ramen. Mở hết kính rồi. Nói chung là cái sợi mì thì ok. Sợi mì ramen với cả mấy cái sợi nói chung là mì Hàn nói chung ấy thì nó khá là dai, kể cả mình nấu lên nên là ăn thì ok, nhưng mà cái phô mai ở trong đây, cái cheese thì Ninh muốn nó đậm hơn, nó rõ vị hơn. Ninh uống thử miếng nước. Hơi nhạt các bác ạ. Nói chung là mỗi người một khẩu vị, chị Ly có thể thích bởi vì nó thanh thanh nhưng mà Ninh thì không khoái lắm. Ninh vẫn thích ăn cái mì cay hơn, kể ra hôm nay mà mua gói mì cay xong cho cái phô mai cheddar vào đây thì thực sự là ngon hết sức. Ok, nóng quá. Ninh nghĩ là đã đến lúc phải kết thúc clip ngày hôm nay rồi. Ở ngày hôm nay chúng ta đã khám phá một ngày an toàn phô mai và Ninh cũng đã hoàn thành xong cái thử thách cuối cùng của năm 2019 âm lịch. Không biết là từ giờ đến Tết thì Ninh sẽ có clip nào để chào năm cũ không? Chắc chắn là sẽ có một cái clip tổng kết rồi. Thì các bạn nhớ xem và đừng quên ủng hộ Ninh trong năm 2020 nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại với những cái thử thách hay ho, thú vị và mới mẻ hơn trong năm 2020. Bye bye. Bye bye thật đây.